ta đã đón Tết Nguyên Đán rồi đúng không? Không biết cái nhà bạn nào chưa chuẩn bị được cây mai hay là cây đào để trưng cho Tết không nhỉ? Nếu mà các bạn chưa có cây mai hoặc cây đào để trưng cho ngày Tết thì các bạn hãy xem video này của mình nha. Vì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cây đào rất là đơn giản và rất là tiết kiệm luôn các bạn. Mình làm cây đào này chỉ trong vòng khoảng có 1-2 tiếng là mình đã có được cây đào này như thế này rồi. Và chi phí nó chỉ khoảng 80-85 ngàn thôi. Tính luôn từ trên xuống dưới cả chậu cây luôn chỉ có 85 ngàn thôi các bạn. Nếu mà các bạn muốn biết mình đã làm như thế nào thì các bạn hãy xem video này của mình nha. Và cái video này á, là mình lấy ý tưởng, mình đã lấy ý tưởng trên TikTok á. Thì dạo này gần Tết thì trên TikTok nó hay có mấy cái làm cây mai gì nè. Chắc là các bạn cũng biết rồi, mình cũng bắt chước trên đó thôi. Mình lại đú TikTok nữa các bạn ơi. Đây thì phần đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị một cái cây để cắm nha các bạn. Mình đã đi ra ngoài đường và mình lượm được một cái cây như thế này. Cái cây này hình như là cái cây bàn. Cây bàn của Nhật Bản hay là cây bàn của Đài Loan gì đó mình không biết nữa, mà nó rất là nhiều cành luôn. Mình đem về và mình cắt nhiều cành ra mình cắm vào một cái chậu như thế này. Nó túa ra rất là nhiều cành luôn các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành chuẩn bị các bước để làm bông nha. Đây là tổng thể của cái cây mình đã cắm nha. Mình sẽ đi một vòng cho các bạn xem. Rồi đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị một cái nồi như thế này và một cái chén sạch. Chuẩn bị một cái chén sạch như thế này. Và mình mua cái cây đèn cày to như thế này chỉ có 5 ngàn thôi các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy cái kéo mình cắt cái đèn cày này ra thành từng mảnh nhỏ nha, để cho nó dễ tan ra các bạn. Các bạn nhớ là trừ cái trắng trắng gì này, cái này là gọi là cái gì nè, cái tim ra nha. Đó, các bạn cắt như thế này, cắt sao cũng được hết các bạn, chỉ là cần là nó nhuyễn ra được là mình thấy trên TikTok người ta làm vậy nên mình làm vậy. Sau một hồi cắt thì mình nghĩ là mình cắt luôn cái tim vô đây, xong mình nấu ra thì nó tan ra thì mình sẽ lụm cái tim ra thôi các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đổ nước vào trong cái nồi này nha, một tí xíu thôi. Rồi mình bỏ cái chén này vào trong ở giữa, bật lửa lên và trộn đều đó nha các bạn, để cho nó tan ra. Không có mắt. Trong khi cho nó tan ra thì mình chuẩn bị luôn cái phần xà bông nha các bạn. Mình sẽ đổ một tí xíu nước vào. Đây là đổ một tí xíu xà bông rửa chén thôi, vậy là xong rồi. Cái này hình như là để cho cái xám nó đừng có dính vào cái tay mình đó các bạn. Nó lên. Chắc là ít nước quá. Rồi. Nó tan hết rồi này các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ tiến hành làm bông luôn đây. Mình quên một cái chi tiết nữa các bạn ơi. Đó là mình sẽ đổ một cái đá vào trong cái tô nước này để cho nó bớt nóng á. Mình sẽ để nguyên cục vào đây luôn cho nó lâu tan. Rồi đây là bao nguyên liệu của mình. Mình có bỏ một tí xíu dầu ăn nữa, mình nghĩ là dầu ăn nó sẽ bớt dính hơn. Bây giờ mình sẽ làm đây. Đầu tiên thì mình sẽ nhúng tay vào nước đá nha. 4 ngón thành cái bông. Nhúng vào nước đá cho nó lạnh, xong rồi nhúng vào cái này. Sau đó mình nhúng quá mình sợ rồi. Rồi cũng không có gì đáng sợ hết các bạn. Tinh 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 tinh. Rồi mình lên tinh. Được không? Được không? Đây là cái bông đầu tiên nha các bạn. Cũng hơi bị thành công luôn á. Lúc đầu thì mình nghĩ là mình sẽ làm bông mai, nhưng mà người ta bán toàn đèn cày màu đỏ không nên mình đành làm bông đào vậy. Mình sẽ bóp lại cho nó đẹp đẹp. Bể rồi. Đếm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 thôi. Oh, wow. Làm thì đơn giản thiệt các bạn ơi, nhưng mà nó nhanh đông quá à, mình phải chạy đi chạy lại để mình nấu nó nè.
lại đi nấu nữa nè các bạn. Nãy giờ mình nấu là tổng cộng là 4 lần nấu lại rồi đó. Bây giờ thì nó còn nhiêu đây thôi. Mình nghĩ là một cây thì nó sẽ đủ cho cái cây mai to đó của mình. Và mình nghĩ là mình làm cái này chắc khoảng một ngày là sẽ xong rồi các bạn. Nó nhanh lắm chứ nó không có lâu như mình nghĩ. Lúc đầu mình nghĩ là mình sẽ làm tới 2 ngày, nhưng mà mình nghĩ bây giờ là chắc khoảng một ngày là mình sẽ làm xong cái cây này. Để làm xong cây đào này rồi nè. Bây giờ mình sẽ treo những cái này lên trên cây đào cho nó đẹp nha. Mình còn có mua thêm cái bịch sỏi như thế này để mình đổ xung quanh cái chậu. Mình sẽ gắn những cái đỏ xung quanh đầy cái cây này, và sau đó mình sẽ quay lại toàn bộ cây cho các bạn xem sau nha. Đây là việc cuối cùng cho cái việc làm cho cây bông đào này nè các bạn. Giờ mình phải ngồi lấy cái dao cậy hết cái nến nó dính với sàn nhà này. Đó, chỉ như vậy thôi. Và mình nghĩ là ai cũng sẽ làm được giống như mình thôi. Tại vì mình còn làm được thì ai mà không làm được, đúng không nè? Nếu các bạn thấy video này của mình thì hãy cho mình một like thật là to ở bên dưới, và hãy cho mình một bình luận nữa nha. Nhớ share và subscribe cho mình để xem những video mới nhất của mình nha. Hẹn gặp lại các bạn vào thứ Tư và Chủ nhật hàng tuần.